Khi thái tử lưu lạc dân gian, ta từng cứu mạng chàng, để báo ơn, chàng buộc phải hạ chỉ, ban thái tử phi đã định cho người khác. Sau khi vào cung, chàng hết mực sủng ái ta, không tiếc trở mặt với thái hậu, nhưng trước lúc ta chết, chàng im lặng rất lâu. Ơn cứu mạng năm xưa, cuối cùng cũng trả hết rồi. Nếu có kiếp sau, ta thả rằng nàng chưa từng cứu ta, như vậy A Mã vẫn sẽ là thái tử phi của ta, hóa ra chàng hối hận rồi. Ta ôm hận mà chết đến khi mở mắt lần nữa, ta lại về ngày cùng Tiêu Hằng hồi cung. Lần này, khi chàng hỏi ta muốn được thưởng gì, ta cúi mắt, nhẹ giọng đáp. Dân nữ không dám cầu nhiều, nếu điện hạ muốn ban thưởng, xin ban cho ta 100 lượng vàng, để ta đi lấy chồng. Trong đại điện lặng ngắt như tờ. Một lát sau, có tiểu thư bật cười. Ánh mắt nhìn ta đầy khinh miệt. Thôn nữ, đúng là thôn nữ thái tử ban thưởng. Trong đầu cũng chỉ nghĩ đến tiền và lấy chồng. Tiêu Hằng nghe xong, bỗng ngẩng phát đầu lên, đôi mắt luôn lạnh nhạt thoáng hiện vẻ kinh ngạc. Ngược lại, hoàng hậu bên cạnh dịu dàng trấn an ta, Liễu cô nương, đừng sợ, cứu thái tử là công lớn. Muốn thưởng gì, cứ mạnh dạn nói ra là được. Ta nhất thời ngẩn người. Kiếp trước khi quỳ trong đại điện, hoàng hậu cũng từng hỏi như vậy. Khi ấy ta chẳng hiểu gì, không biết Tiêu Hằng đã có thái tử phi, chỉ đỏ mặt nói, khi còn ở dân gian, ta đã xem Tiêu Hằng là phu quân, chỉ một câu ấy gây nên sai lầm nửa đời. Vì vậy lần này, ta chỉ cung kính cúi đầu, khẽ lắc đầu, giọng bình thản. Thái tử phúc lớn, tự nhiên sẽ thoát nạn, tiểu nữ thật không dám cầu thêm gì nữa. Thấy ta kiên quyết, hoàng hậu cũng không ép nữa. Nếu đã vậy, thì thưởng cho ngươi 1000 lượng vàng. Chỉ là chuyện tìm phu quân cho ngươi, ban tiền thì dễ. Còn chuyện lấy chồng, đành để sau này từ từ tìm người hợp ý. Vốn dĩ đó chỉ là cái cớ, không phải điều ta thật sự muốn. Ta ngoan ngoãn gật đầu, chuẩn bị rời khỏi đại điện. Vừa đi được 2 bước, ta chợt nghe một giọng trầm thấp khó đoán. Khoan đã, bước chân ta khựng lại, cả tim bỗng thắt chặt. Tiêu Hằng nhìn ta từ xa, ánh mắt sâu thẳm tối sầm, nhìn ta rất lâu, rồi nói đầy ẩn ý. Liễu cô nương thật sự chỉ muốn lấy chồng thôi sao? Không phải muốn nhân cơ hội đòi thứ không thuộc về mình? Sắc mặt ta lập tức tái nhợt. Hóa ra chàng cũng trọng sinh, thậm chí còn nghi ngờ ta sẽ dây dưa với chàng như kiếp trước. Thấy ta im lặng, giọng Tiêu Hằng càng lạnh hơn, chàng lạnh lùng hạ chỉ. Ta có một đệ đệ là Yến Vương. Tính tình tuy hơi ngang bướng, nhưng tuổi tác cũng xấp xỉ ngươi, tháng sau hai người thành thân đi. Từng chữ nện xuống lạnh lùng. Kiếp trước Tiêu Hằng cũng từng ban hôn, chỉ là khi ấy người chịu uất ức là thái tử phi. Hôm nay cuối cùng đến lượt ta. Ta im lặng rất lâu, biết mình không thể thay đổi gì, đành gượng nở một nụ cười, cúi người hành lễ. Tiểu nữ đa tạ điện hạ ban hôn. Rời khỏi đại điện, hoàng hậu sai cung nữ gọi ta vào gian bên. Bà nắm tay ta, giọng có chút bất lực. Chuyện của ngươi và thái tử ở ngoài cung, ta nghe rồi, vốn định sau này tìm cơ hội cho ngươi làm thiếp, nhưng nay thánh chỉ đã ban, đành để ngươi chịu thiệt. Ta im lặng đứng tại chỗ, trong điện phủ của thái tử. Ta không phải tiểu thư khuê các, trong mắt mọi người dựa vào ơn cứu mạng Tiêu Hằng, được làm thiếp của chàng, đã là nể mặt ta lắm rồi. Kiếp trước Tiêu Hằng cố chấp cưới ta, sau đó vị thái tử phi được định sẵn, Dư Tuế Vãn. Không chịu nổi nhục nhã ấy, trước mặt Tiêu Hằng, nàng cắt tóc bằng kiếm, sắc mặt trắng bệch, mắt đỏ hoe, bỏ lại một câu là ta nhìn lầm người, trao nhầm một tấm chân tình. Khi ấy Tiêu Hằng che ta phía sau, vẻ mặt lạnh nhạt, chẳng nói câu nào. Mãi đến nhiều năm sau, chàng say rượu nhận nhầm người, ôm lấy ta, khàn giọng xin lỗi. Mãi nàng không nhìn lầm, cũng không trao nhầm, là ta có lỗi với nàng. Khi ấy ta mới hiểu ra, hóa ra chàng thật sự có tình với nàng, chỉ vì ơn tình của ta mà giấu kín bao năm thoát khỏi hồi ức. Ta thuận theo lời hoàng hậu mà cười. Tiểu nữ biết xuất thân thấp kém, không dám nghĩ bậy, được gả cho Yến Vương đã tốt lắm rồi. Nói xong, trong phòng bỗng yên lặng. Ta quay đầu, thấy nơi ánh sáng lờ mờ ngoài cửa, có một người đứng không cảm xúc. Lòng ta không khỏi lạnh gáy, không biết chàng đã nghe lén bao lâu. Ánh mắt đen sẫm của Tiêu Hằng lướt qua ta, dừng lại một thoáng rồi bình thản thu về. Chàng xoay người, dịu dàng nắm tay người phía sau. Mẫu hậu, nhi thần dẫn thái tử phi đến thỉnh an. Ta theo bản năng ngẩng mắt nhìn nữ nhân ấy. Đời này nàng chưa chịu nhục bị từ hôn, đứng sóng vai bên Tiêu Hằng, nhìn thế nào cũng là một đôi xứng lứa. Ta thu hồi ánh mắt, nhỏ giọng cáo lui rồi đi ra ngoài. Khi lướt qua Tiêu Hằng, chẳng ai dừng lại, như chưa từng quen biết. Hoàng hậu ban cho ta một căn nhà ở kinh thành. Trong những ngày chờ xuất giá, ta luôn nghe người ta nhắc đến Yến Vương, nói chàng rất tuấn tú, dung mạo còn hơn Tiêu Hằng, nói chàng là công tử hầm chơi, giỏi cưỡi ngựa bắn cung nhất. Cũng có người nói chàng chưa cưới vợ, vì đã có người trong lòng. Ta nghe xong im lặng rất lâu. Kiếp trước Tiêu Hằng cưới ta, nhưng lòng lại nghĩ đến người khác, ta đã chịu đủ rồi. Đời này ta tuyệt không đi lại đường cũ. Ta xách váy bước lên xe ngựa, định vào cung xin Tiêu Hằng hủy hôn sự này. Vừa đến ngoài thư phòng, ta nghe một giọng nam còn rất trẻ, trong trẻo nhưng đầy tức giận.
Đại ca, huynh dựa vào đâu mà ban hôn cho ta? Huynh biết rõ ta đã có người trong lòng, tuyệt đối không cưới người khác. Ngón tay định đẩy cửa của ta khựng lại, trong lòng hiểu ra người bên trong chắc chính là Yến Vương. Tiêu Hằng thở dài, giọng đầy bất lực. Hình như cũng hết cách với đệ đệ này. Đệ tìm cô nương ấy 3 năm rồi không biết tên họ người ta, ngay cả mặt cũng chỉ nhìn thoáng qua, nếu mãi không tìm được đệ định cả đời không cưới sao? Khi nhắc đến ta. Tiêu Hằng khựng lại, khó đoán trong lòng chàng nghĩ gì, dù sao nàng từng cứu mạng ta, đệ cưới nàng cũng xem như thay hoàng thất trả ơn ta, bỗng thấy buồn cười. Đời này ta chưa từng cầu Tiêu Hằng cưới ta, vậy mà chàng vẫn cố ban hôn, còn ép người khác thay chàng báo ơn. Quả nhiên ngay sau đó, ta nghe Yến Vương giận dữ cãi lại. Dù sao ta cũng không cưới nàng, đại ca còn ép ta. Ta sẽ đi biên quan ngay, không bao giờ trở về nữa. Chàng phất tay đi ra cửa. Ta vội lùi sang bên, cúi mắt, ngoan ngoãn cúi đầu, không dám nhìn phu quân tương lai một cái. May mà Yến Vương đang nổi nóng, không rảnh để ý đến ta. Nhìn bóng lưng chàng, ta vừa định thở phào, cửa thư phòng lại bị kéo mạnh ra. Tiêu Hằng lạnh lùng nhìn ta, ánh mắt phức tạp sâu thẳm, như muốn nhìn thấu ta. Một lúc lâu sau, chàng chợt cười lạnh, sao? Biết Yến Vương muốn hủy hôn, nên vội chạy đến ngăn nó lại. Để tiếp tục bám víu quyền quý sao? Lời Tiêu Hằng nói thật khó nghe. Thật ra sau khi nghe họ nói, ta đã hiểu, Tiêu Hằng tuyệt đối sẽ không đồng ý hủy hôn sự này. Nhưng lúc này, ta hiếm khi muốn tự biện minh một lần. Điện hạ hiểu lầm rồi, ta chưa từng muốn bám víu quyền quý, hôm nay đến đây cũng là để xin hủy hôn. Nghe ta nói vậy, Tiêu Hằng ngẩn ra vài giây, rồi như nhớ đến điều gì, giọng càng lạnh hơn. Ngươi không dám gả, hay vẫn còn nhớ ngôi thái tử phi? Thật ra kiếp trước, ta chưa từng muốn làm thái tử phi, chỉ vì ta yêu Tiêu Hằng, mà chàng lại vừa là thái tử. Nhưng hóa ra chàng nhìn ta như vậy. Ta lắc đầu, giọng thành thật. Ta chỉ không muốn gả cho người không yêu mình, để phí hoài cả một đời mà thôi. Không biết câu nào chọc giận Tiêu Hằng, chàng cười lạnh, giọng đầy mỉa mai. Nếu ta nói, ta chính là muốn ngươi lỡ dở cả đời thì sao? Ta kinh ngạc nhìn chàng. Tiêu Hằng đứng ngược sáng, không thấy rõ vẻ mặt, nhưng nghe ra ý chàng. A Vãn, năm đó vì ngươi mà cắt tóc đi tu, khổ cả đời, ngươi nợ nàng không ít, phải trả lại từng chút một. Hóa ra khổ mà Dư Tuế Vãn từng chịu, ta cũng phải nếm qua. Nói xong, Tiêu Hằng như nhìn ta đến phát chán, chàng xoay người đi, giọng không cho cãi lại. Muốn hủy hôn tuyệt đối không thể nhận mệnh đi, đừng nghĩ bậy nữa. Tiêu Hằng quay người rời đi. Ta bóp đôi chân đã tê cứng, cười khổ một tiếng, rồi chậm rãi bước ra khỏi điện. Người dẫn đường cho ta là một cung nữ nhỏ tuổi, ánh mắt nhìn ta hơi thương hại, nàng nhỏ giọng nói: Liễu cô nương, thật ra Yến Vương điện hạ rất tốt, không tệ như thái tử nói đâu. Chắc sẽ không làm lỡ cả đời cô nương, ngài ấy chỉ là đã có người trong lòng thôi. Ta nhớ đến cô nương, mà Yến Vương nói không phải nàng thì không cưới, cũng hơi tò mò nên nghe tiếp. 3 năm trước, Yến Vương đi Giang Đông cứu nạn, gặp phải thích khách, rơi xuống vách núi rồi mất tích. Được một cô nương cứu, nàng không chịu nói tên, chữa khỏi mắt cho điện hạ, rồi lập tức rời đi. Nói đến đây, giọng cung nữ đầy tiếc nuối. Sau đó Yến Vương đi tìm nàng nhiều lần, nhưng đều bạt vô âm tín. Thật đáng tiếc, rõ ràng hai người ấy nên thành thân. Nàng chợt bịt miệng lại, nhớ ra ta chính là người sắp gả cho Yến Vương, liền hoảng hốt muốn xin lỗi. Nhưng ta đứng sững tại chỗ, trên mặt đầy kinh ngạc. 3 năm trước, khi đi chữa bệnh ngang Giang Đông, ta từng vô tình cứu một nam nhân bị thương dưới vách núi. Lúc rơi xuống, hắn đập đầu, được ta cứu tỉnh thì đã mù. Biết ta thay y phục, còn lau người cho hắn, hắn ngẩn ra rất lâu, rồi đỏ mặt hỏi: cô nương tên là gì? Đợi ta về rồi, nhất định sẽ chịu trách nhiệm với nàng. Ta là đại phu, cứu người vốn chẳng để ý mấy chuyện đó, nên mím môi không đáp. Đúng lúc đó Giang Đông gặp nạn nặng, đợi mắt hắn vừa khỏi, ta để lại vài thang thuốc rồi vội rời đi. Chẳng lẽ nam nhân ấy lại là Yến Vương? Khi ta đang ngẩn ra, sau lưng bỗng vang lên giọng nam trong trẻo, nghe thị vệ nói nàng chính là người đại ca ban hôn cho ta. Toàn thân ta cứng đờ, theo bản năng cúi đầu không đáp. Trong khóe mắt, đôi ủng đen thêu mây đi ngang qua ta, cuối cùng dừng ngay trước mặt ta. Ngẩng đầu lên, như đã qua rất lâu, lại như chỉ một giây, ta không thể gắng gượng nữa. Nắm chặt vạt váy, định ngẩng đầu, thì nghe một giọng nam trầm khác. Không cần ngẩng đầu. Ta cứng người, không hiểu vì sao Tiêu Hằng lại đột nhiên xuất hiện ở đây. Chàng nhìn Yến Vương trước, giọng nói lạnh đi vài phần. Để tìm người trong lòng, đệ gặp cô nương nào cũng đòi xem mặt, chuyện hoang đường đó. Đệ làm còn chưa đủ nhiều sao? Ngừng một chút, ánh mắt chàng quét qua ta đang cúi đầu, không biết nghĩ đến gì, giọng dịu đi một chút. Hơn nữa ta dám chắc, người đệ muốn tìm không phải nàng. Yến Vương cố chấp hỏi lại. Vì sao? Đại ca hiểu nàng lắm sao? Lần này Tiêu Hằng không trả lời, chắc chắn chàng hiểu. 2 lần cứu mạng, cộng thêm từng làm phu thê một đời, vào những ngày ân ái nhất. Chàng thậm chí nhớ cả ngày nguyệt sự của ta, sẽ chuẩn bị đường đỏ từ sớm, dỗ ta uống xuống.
nhưng những chuyện đó giờ chàng không thể nhắc, cuối cùng chỉ để lại một câu khách sáo. Khi ta ở dân gian, được nàng cứu, chưa từng nghe nàng nhắc chuyện ấy, nàng là nữ tử yếu đuối, sao có thể một mình, từ Hoài An đi Giang Đông. Là đệ nghĩ nhiều rồi, chàng nói rất chắc chắn. Yến Vương còn muốn hỏi thêm, nhưng Tiêu Hằng đã mất kiên nhẫn, chàng phất tay, sai thị vệ đưa Yến Vương xuất cung. Hai người đã được ban hôn, thì phải giữ lễ. Từ hôm nay, cho đến ngày thành thân, không được gặp lại. Sau khi đuổi người đi, Tiêu Hằng mới quay lại, âm trầm nhìn ta, giọng đầy khó chịu. Vì sao không từ chối? Ta ngẩn ra, mới hiểu chàng hỏi vì sao ta không từ chối, khi Yến Vương muốn xem mặt ta. Ta đành quy củ đáp. Ngài ấy là hoàng tử, tiểu nữ không dám từ chối. Hơn nữa điện hạ đã nhất quyết, để ngài ấy làm phu quân ta, thì sớm muộn cũng sẽ thấy mặt ta. Không biết câu nào khiến Tiêu Hằng nổi giận, chàng sa sầm mặt, giọng lạnh như băng. Sao vậy? Mới gặp một lần, ngươi đã thích Yến Vương rồi. Đừng trách ta không nhắc ngươi, hắn đã có người trong lòng. Vĩnh viễn không thể thích ngươi, câu này Tiêu Hằng đã nói rất nhiều lần. Chắc chàng thật sự hận ta đến tận xương. Ta bất lực cười khổ, nhìn Tiêu Hằng phất tay rời đi rồi mới xuất cung. 1 tháng trước ngày cưới, ta định ra chùa ngoại thành thắp hương, vừa chuẩn bị lên xe ngựa, nha hoàn lại truyền tin Yến Vương điện hạ bỏ trốn rồi. Yến Vương tính tình thẳng thắn, chưa bao giờ chịu miễn cưỡng. Hôm ấy trong điện đã nói rõ, nếu Tiêu Hằng còn ép ban hôn, chàng sẽ chạy đến biên quan. Chuyện này ta đã đoán trước, nhưng vẫn không nhịn được nghe nha hoàn kể lại. Yến Vương để thư cho thái tử, nói chết cũng không cưới người không yêu, còn nói, nếu muốn báo ơn, thì thái tử tự cưới cô nương ấy đi, khiến điện hạ giận dữ nổi trận lôi đình. Ta cúi đầu cười. Vẫn như không có chuyện gì, ngồi xe ngựa đến chùa. Thắp hương xong, có người dẫn ta vào phòng sau nghỉ ngơi, vừa vào cửa, đã có người từ sau bịt miệng ta, hắn hạ giọng, hung dữ nói. Đừng lên tiếng, lát nữa nếu có người hỏi cứ nói nàng chưa từng thấy ta. Giọng này khá quen. Ta theo bản năng quay đầu nhìn, thấy rõ gương mặt trẻ tuổi và cực kỳ tuấn tú của nam nhân ấy. Dĩ nhiên chàng cũng thấy rõ mặt ta, người vốn còn lạnh lùng, bỗng trợn to mắt, tai dần đỏ lên, khó tin nhìn ta. Cuối cùng ta cũng tìm được nàng, ta chớp mắt, hoàn toàn nhận ra nam nhân năm xưa ta cứu. Chính là Yến Vương. Chàng nhìn chằm chằm ta rất lâu. Mãi mới hoàn hồn, đỏ mặt buông tay ra, hỏi dồn từng câu. Nàng còn nhớ ta không? Ta chính là người bị mù, mà nàng cứu ở Giang Đông 3 năm trước. Khi ấy nàng còn thay y phục cho ta tìm nàng mấy năm rồi nhưng không biết tên nàng. Không ngờ hôm nay lại gặp được. À đúng rồi, ta tên Tiêu Hành Ngọc. Ta không nhịn được cười. Trước đó nghe nha hoàn nói Yến Vương ít nói. Hôm nay gặp mới biết, chắc nàng ta nghe nhầm rồi. Người trước mắt này. Nhưng muốn nói hết lời 3 năm qua với ta, ngay sau đó, ngoài cửa sổ bỗng vang tiếng hộ vệ tìm người. Ta đứng dậy. Bảo Tiêu Hành Ngọc ở yên trong phòng, định ra đuổi đám người đó đi. Vừa đi được 2 bước, ta chợt bị kéo vạt áo. Ánh sáng trong phòng chập chờn, chỉ còn đôi mắt chàng trai trẻ sáng đến lạ. Chàng hơi tủi thân cầu xin ta lần này, nàng có thể nói tên cho ta biết không? Ta không muốn bỏ lỡ nàng thêm nhiều năm nữa. Ta không nói tên cho Tiêu Hành Ngọc, nhưng bảo chàng rằng không lâu nữa chúng ta sẽ còn gặp lại. Đôi mắt đào hoa vốn lon lanh của Tiêu Hành Ngọc lập tức tối đi, nhưng chàng vẫn gật đầu. Ra khỏi cửa, hộ vệ Tiêu Hằng phái đến thấy ta trong phòng, đều hiểu rằng Yến Vương bỏ chạy vì không muốn cưới ta nên thậm chí chẳng hỏi kỹ, quay người rời đi luôn. Sau khi từ chùa trở về, ta lặng lẽ chờ vài ngày trong viện. Quả nhiên, ngày ấy có tin truyền đến. Dù ta giúp Tiêu Hành Ngọc đuổi được hộ vệ, nhưng chàng đơn thương độc mã chưa chạy được bao xa, đã bị người của Tiêu Hằng bắt về. Lúc này chàng đang ở cung thái tử. Ta lập tức đứng dậy, bảo nha hoàn chuẩn bị xe vào hoàng cung. Nàng khó hiểu hỏi ta, hai vị điện hạ đang nổi nóng, cô nương chạy đến đó làm gì? Ta cười nhẹ, đương nhiên là đi thực hiện lời hứa của ta. Đến ngoài cửa, đầu tiên ta nghe tiếng chén trà vỡ, rồi tiếng Tiêu Hằng lạnh lùng của trách. Qua khe cửa, ta ngước mắt nhìn vào trong. Tiêu Hành Ngọc đang quỳ dưới đất, nhưng vẫn không chịu thua. Đại ca, ta đã tìm được cô nương, từng cứu ta năm xưa rồi. Ta tìm nàng bao năm, giờ khó khăn lắm mới gặp lại, xem như ta cầu xin huynh, hãy thành toàn cho bọn ta. Tiêu Hằng như tức đến cực điểm, ngón tay đầy trán, mặt đầy bực bội. Đúng lúc ấy, thái giám bẩm báo ta đã đến. Một lúc sau, chàng bất lực thở dài. Thôi vậy, nếu đệ sống chết không chịu cưới Liễu cô nương, thì cứ nói thẳng với nàng. Tiêu Hành Ngọc ngẩn ra, hiểu được ý của Tiêu Hằng, liền lập tức đứng dậy, chưa đợi ta đến gần đã nói. Liễu cô nương, ta đã có người trong lòng rồi. Đời này chỉ có nàng ấy. Vừa quay đầu,
chàng bắt gặp ánh mắt mỉm cười của ta. Lập tức cứng đầu vì khó tin. Ta hơi hành lễ với chàng, cười nói: Yến Vương điện hạ, ta đâu có lừa ngài, chúng ta lại gặp rồi. Tiêu Hành Ngọc không lên tiếng, trong đôi mắt còn ngơ ngác, dần hiện lên niềm vui. Chàng nhìn chằm chằm ta rất lâu, lâu đến mức Tiêu Hằng cũng thấy không ổn, như đoán được điều gì, chàng lên tiếng cắt ngang: Hành Ngọc, ngẩn ra làm gì, hôn sự này chính đệ muốn hủy. Nghe vậy, Tiêu Hành Ngọc mới giật mình hoàn hồn. Chàng hoảng hốt quỳ xuống, như sợ chậm một giây, mọi chuyện sẽ hỏng mất. Đại ca, ta không hủy hôn nữa, hôn sự này rất tốt, ta muốn cưới nàng, ta muốn cưới nàng. Không ngờ chàng đột nhiên đổi ý, ánh mắt Tiêu Hằng theo bản năng phức tạp quét qua ta, ngón tay đặt trên đùi siết chặt rất lâu sau, chàng cười lạnh đầy mỉa mai: Vừa nãy không phải còn nói, đã tìm được người trong lòng, không phải nàng thì không cưới sao? Sao vừa thấy Liễu Trường Ninh? Lời Tiêu Hằng bỗng dừng lại, vì giờ chàng cuối cùng cũng nghĩ đến một khả năng, có lẽ người nam sư cứu Yến Vương, khiến chàng tìm kiếm nhiều năm, và thể không phải nàng thì không cưới, chính là ta. Chuyện Yến Vương gặp ta một lần, liền bằng lòng cưới ta, nhanh chóng truyền khắp kinh thành. Dân chúng không biết chuyện bên trong, còn tưởng ta đẹp như tiên nữ, khiến Tiêu Hành Ngọc mê đến mất hồn. Ngay cả nửa đêm trong hoàng cung, cũng có tiểu thư quý tộc đặc biệt chạy đến nhìn ta. Mọi người chần chúc một chỗ, không biết ai vô ý làm đổ chén rượu, làm bẩn váy ta. Không còn cách nào, ta đành theo nha hoàn vào gian bên thay y phục. Vào phòng, tay ta vừa chạm lên đai lưng, đã nghe một câu chất vấn âm trầm: Ngươi chưa từng nói với ta rằng ngươi từng cứu Yến Vương. Là Tiêu Hằng chàng đã ở đây từ sớm. Mặt lạnh đi ra từ sau bình phong, đôi mắt đen nhìn chằm chằm ta đầy phức tạp. Ta dừng tay, bình tĩnh nói: Khi đó tiểu nữ không hề biết người mình cứu là Yến Vương, đại phu cứu người là bổn phận, chẳng có gì đáng khoe khoang, nhưng Tiêu Hằng không tin thật sao? Trước là Yến Vương, rồi lại đến bổn vương, ngươi cứu đều là hoàng thất, nếu nói ngươi không có ý bám víu quyền quý, ai tin? Mỗi câu chàng nói, lại tiến gần ta một bước, váy vừa bị rượu làm ướt, vẫn dính trên người ta, khó chịu vô cùng. Ta theo bản năng siết chặt đai lưng, lùi lại một bước. Thấy động tác của ta, ánh mắt Tiêu Hằng trầm xuống, hơi cúi người đầy châm chọc: Sợ gì? Chỉ thay y phục thôi mà kiếp trước dáng vẻ nào của ngươi, ta chưa từng thấy. Ngay cả nốt ruồi đỏ sau lưng ngươi, ta cũng còn nhớ. Ta giận đến không nhịn nổi, liền ngắt lời: Điện hạ, xin tự trọng. Ngay sau đó cửa phòng bị gõ, có một bóng người đứng ngoài cửa, quan tâm hỏi: Liễu cô nương thay y phục lâu quá, vừa rồi ta còn nghe có động tĩnh. Có chuyện gì sao? Là giọng của Dư Tuế Vãn. Cũng chính là vị thái tử phi đã định. Trong lòng Tiêu Hằng xem trọng nàng, nên vội thu lại vẻ mặt, nhìn ta thật sâu, rồi lùi về sau bình phòng. Ta vội khoác áo ngoài, nén giận rồi mới đi ra. Dư Tuế Vãn nhìn qua vai ta vào phòng, thấy trong phòng tối om, không hề có bóng người khác. Nàng mới rời mắt đi, nàng giả vờ thuận miệng dò hỏi: Ta vốn đang dùng tiệc cùng thái tử điện hạ, nhưng vừa rồi ngài ấy đi về hướng này, sau đó lại biến mất, Liễu cô nương có gặp điện hạ không? Sắc mặt ta bình tĩnh, nghe xong còn cười với nàng: Không gặp, chắc ngài ấy đi nơi khác rồi. Sau khi từ yến tiệc trở về, nhớ lại chuyện cãi nhau với Tiêu Hằng, ta luôn thấy bất an. May mà ngày cưới với Yến Vương đã gần, ta không cần vào cung nữa, chỉ cần ở nhà yên ổn chờ gả là được. Dạo này, Tiêu Hành Ngọc luôn nghĩ đủ cách đến gặp ta, mỗi lần đến còn mang đủ thứ mới lạ, những đôi khuyên tai vòng tay, chàng tiện tay tặng, khiến các tiểu thư khác nhìn mà ghen tị. Đây là đồ do tiệm trang sức lớn nhất kinh thành làm, mỗi tháng chỉ ra 2 đôi, đắt làm đấy. Chúng ta muốn mua cũng chưa chắc mua được. Nghe xong giá ấy, ta sợ đến ngẩn người. Lén nói với Tiêu Hành Ngọc: Đừng tặng nữa. Chàng vui vẻ nhìn ta nhưng không nghe. Sao thế được, mua cho nàng dâu tương lai của ta, tất nhiên phải chọn thứ tốt nhất. Thấy ta ăn không ngon, chàng còn thức đêm chạy đến Hoài An, chỉ để mua món bánh ta thích nhất. Sáng hôm sau, ta khẽ đẩy cửa phòng, liền thấy chàng ngồi trong sân. Tay ôm bánh còn nóng, rõ ràng dưới mắt chàng đầy cuồng thâm, vẫn cười giục ta: Trường Ninh, mau lại đây, chậm chút là nguội mất. Chàng gắp một miếng bánh, cẩn thận đưa đến miệng ta. Cắn xuống một miếng, vị ngọt thanh quen thuộc, lan giữa môi răng ta bỗng đỏ hoe mắt. Kiếp trước sau khi gả cho Tiêu Hằng, ta chịu đựng trong cung nửa đời. Trọng sinh một kiếp, ta cũng chưa từng về quê. Giờ nếm lại mùi vị này, thật sự như đã cách một đời. Thấy ta rơi nước mắt, Tiêu Hành Ngọc lập tức hoảng. Chàng luống cuống tay chân, vừa tìm khăn, vừa muốn lau nước mắt cho ta, cứ tưởng mình làm gì khiến ta buồn. Trương Ninh, nàng đừng khóc, ta có gì không tốt, ta sửa là được. Ta vội lắc đầu: Không phải,
chàng không sai gì cả, ta cũng không buồn, ngược lại, ta quá vui. Vui vì đời này cuối cùng ta không còn phí hoài năm tháng, vui vì đời này ta tìm được phu quân có ta trong lòng. Tiêu Hành Ngọc là hoàng tử, trước khi thành thân, ta phải theo chàng vào cung, bái kiến bậc trưởng bối, chỉ là khi đứng ngoài cung thái hậu, ta lại hơi do dự. Kiếp trước Tiêu Hằng tuy rất sủng ta, nhưng cũng khiến nhiều người bất mãn, họ nói ta không xứng, chuyên mê hoặc thái tử. Ban đầu chàng không để ý, thậm chí vì ta, trừng trị đại thần, trở mặt với thái hậu. Nhưng thời gian lâu dần, mọi chuyện đều thay đổi, đúng lúc đó dân gian gặp hạn lớn. Ta là hoàng hậu, đãi người hòa nhã, thương dân, nhưng tình hình vẫn chẳng khá hơn. Liền có người nói ta thất đức mới khiến trời cao nổi giận. Lời ấy truyền vào tai Tiêu Hằng, chàng không còn như trước trừng phạt kẻ tung tin nữa, mà im lặng rất lâu, rồi nói với cung nữ thái giám: có lẽ hoàng hậu ta chọn thật sự là cưới sai rồi. Vì vậy hôm sau, thái hậu hạ lệnh phạt ta quỳ ngoài cung môn. Ta không biết mình sai ở đâu, muốn cầu cứu Tiêu Hằng, nhưng lần đầu tiên chàng không đáp lại ta, rõ ràng giọng chàng rất dịu dàng. Nhưng lời nói lại tuyệt tình, hoàng tổ mẫu phạt nàng cứ chịu đi. Thái hậu ghét ta đến cực điểm, thấy Tiêu Hằng không che chở ta, liền nơi nơi gây khó dễ, suốt mấy tháng liền. Trên người ta luôn có vết thương mới, từ đó, hễ gặp thái hậu, ta lại run rẩy khắp người. Không nói nên lời, nhận ra ta khác lạ. Tiêu Hành Ngọc chợt nắm tay ta, nháy mắt với ta, rồi ghé sát tai nói nhỏ: hoàng tổ mẫu tính xấu, gặp ai cũng không vui vẻ, nhưng nàng yên tâm, lát nữa gặp bà chắc chắn chỉ mắng ta, tuyệt đối không mắng nàng. Ta hơi ngẩn ra, không hiểu ý chàng là gì, cho đến khi nghe Tiêu Hành Ngọc hô to với thái hậu: hoàng tổ mẫu, tôn nhi sắp thành thân rồi. Nghĩ đến người ở chốn thâm cung không ai bầu bạn, lòng ta đau lắm. Chàng chỉ 4 nam tử trẻ, tuấn tú phía sau, giọng vô cùng quan tâm, nên đặc biệt chọn mấy người tri kỷ dâng đến đây, hoàng tổ mẫu xem có thích không, nếu chưa đủ, ta còn có thể tìm thêm. Không biết chàng tìm họ ở đâu. Vừa dứt lời, 4 người đồng loạt quỳ xuống, tranh nhau mở miệng: thái hậu nương nương, ta biết đánh đàn và hát, ta cũng biết, ta còn biết bóp vai đấm chân, hầu hạ người là sở trường của ta. Mấy thứ đó tính là gì, ta còn biết ủ ấm giường. Nương nương chọn mình ta là đủ rồi. Nhất thời đại điện náo nhiệt vô cùng. Ta nhìn đến sững sờ, hoàn toàn không ngờ Tiêu Hành Ngọc lại dám làm vậy. Tặng mỹ nam cho người lớn tuổi, chuyện này cũng chỉ chàng làm được. Quả nhiên ngay sau đó, thái hậu nổi trận lôi đình, còn chưa hỏi ta câu nào, đã trực tiếp đuổi bọn ta ra ngoài, còn cắt bổng lộc 1 năm của Tiêu Hành Ngọc, bảo chàng sau này đừng đến nữa. Ra khỏi cửa, ta nghĩ đến sắc mặt tái xanh vì giận của thái hậu, thật sự không nhịn được cười. Như thể cơn uất nghẹn trong kiếp trước, đến khoảnh khắc này, cuối cùng cũng được trút hết. Hoàng tử thành thân, khác dân gian rất nhiều, ta không cần tự tay thêu áo cưới. Ngược lại Tiêu Hành Ngọc cứ nằng nặc đòi ta thêu cho chàng dây lưng. Nam nhân được thê tử thương, ra ngoài mới không bị cười chê. Ta bất lực đồng ý. Ngày thêu xong, Tiêu Hành Ngọc đến, nhưng vẻ mặt rất nặng nề. Hôm nay trong cung truyền tin, hôn kỳ của thái tử bị hoãn. Theo quy củ chiều trước, đại ca chưa cưới, người khác cũng không thể thành thân, nên hôn kỳ của chúng ta cũng phải lùi lại. Tay ta siết chặt dây lưng, trong lòng bỗng dâng lên cảm giác bất an. Rất lâu sau, ta mới gượng cười. Nếu đã vậy, hoãn lại cũng chẳng còn cách nào. Tiêu Hành Ngọc lại lạnh mặt đứng dậy đi ra cửa. Ta đi hỏi đại ca cho rõ. Ta không ngăn được chàng, chỉ đành nhìn chàng lên ngựa chạy vào cung. Ta đứng ngồi không yên chờ hơn nửa ngày, thật sợ Tiêu Hành Ngọc sẽ đánh nhau với Tiêu Hằng. Mãi đến hoàng hôn, chàng cuối cùng cũng về. Nhưng mặt mày u ám, đốt ngón tay siết đến trắng bệch. Đại ca căn bản không chịu gặp ta chờ bên ngoài rất lâu. Nói nếu không cho lý do thì không đi, huynh ấy mới nói thân thể không khỏe, nên hoãn hôn kỳ. Ta cau mày, kiếp trước Tiêu Hằng rất khỏe, ngay cả bệnh nhẹ cũng hiếm khi có. Sao bỗng dưng lại không khỏe? Nói đến đây, Tiêu Hành Ngọc tức tối đá hòn đá dưới đất. Nhưng ta đã tra hết y án của thái y, đều nói huynh ấy khỏe mạnh, căn bản không có bệnh gì. Ta hỏi thăm thái giám khác, họ nói dạo gần đây, huynh ấy rất lạnh nhạt với vị chuẩn thái tử phi. Còn thường nửa đêm nhìn một bức họa đến ngẩn người. Chàng cười lạnh, giọng vô cùng chắc chắn. Huynh ấy chắc chắn đổi lòng rồi, không muốn cưới Dư Tuế Vãn nữa, lại còn liên lụy khiến hôn kỳ của chúng ta bị hoãn theo, đúng là kẻ phụ tình. Ta vội bịt miệng chàng, sợ người khác nghe trộm những lời này. Tiêu Hành Ngọc được ta ôm một cái, liền thuận thế ngã vào lòng ta, quấn lấy ta nũng nịu rất lâu.
mới chịu ngẩng đầu, vô cùng nghiêm túc nói. Ta cũng không nghĩ gì khác, chỉ muốn sớm ngày cưới nàng về nhà thôi. Hôn kỳ cứ hoãn đi hoãn lại, đừng nói Tiêu Hành Ngọc. Ngay cả người ngoài không biết chuyện chắc cũng đoán được hôn sự của thái tử đã xảy ra trục trặc. Trong yến tiệc trung thu, ta thấy Dư Tuế Vãn đi xa xa phía sau, một nhóm tiểu thư, so với lần trước gặp nàng gầy đi rất nhiều. Hốc mắt cũng đỏ lên, trong lòng ta khó nói thành lời rõ ràng đời này. Ta hoàn toàn không dính dáng đến Tiêu Hằng, vậy mà nàng vẫn không thể toại nguyện. Trong yến tiệc, đến lượt Tiêu Hành Ngọc chúc rượu. Từ sau lần vào cung hỏi nguyên do, quan hệ giữa chàng và Tiêu Hằng rất căng, lúc này lời nào cũng đầy gai nhọn. Đệ chúc đại ca thân thể khỏe mạnh, sớm ngày thành thân, đừng phụ tấm lòng xôn của Dư cô nương. Và mấy năm khổ đợi của nàng đại hôn của đệ, không thể chờ lâu như thế đâu. Sắc mặt Tiêu Hằng không đổi chút nào, như không nghe ra ý châm chọc, chỉ phất tay bảo chàng ngồi xuống. Ta không có địa vị, theo quy củ, không đủ tư cách ngồi cạnh Tiêu Hành Ngọc. Nhưng chàng mặc kệ bảo người rời ghế riêng của mình, rồi trần cùng ta ở cuối tiệc. Bản thân chàng chẳng ăn mấy, chỉ liên tục gắp thức ăn cho ta, đến hoàng hậu nhìn thấy, cũng không nhịn được trêu ghẹo. A Hằng ban hôn sự này cho Hành Ngọc, quả là tốt. Một người vốn chẳng đáng tin, giờ cũng biết thương thê tử rồi. Ánh mắt Tiêu Hằng tối lại, lạnh lùng phản bác. Còn chưa thành thân, sao đã tính là thê tử? Chàng không chừa mặt mũi như vậy, không khí trên bàn lập tức lạnh đi. Tiêu Hành Ngọc ngồi sát bên ta, đã tức đến siết chặt nắm tay. Hoàng hậu hẳn cũng nhớ đến hôn sự bị kéo dài mãi của chúng ta, nghĩ một lúc rồi nói. Thái tử mấy ngày nay thân thể yếu, chỉ bằng để Yến Vương thành thân trước. Trong cung có hỷ sự, biết đâu thân thể thái tử cũng tốt lên theo. Mắt Tiêu Hành Ngọc sáng lên, lập tức kéo ta quỳ xuống tạ ơn. Nào ngờ rắc một tiếng, âm thanh giòn nhẹ cắt ngang mọi chuyện. Tất cả đều ngẩng đầu nhìn thái tử, chén trong tay chàng bị bóp vỡ thành mấy mảnh. Tiêu Hằng ôm chặt ngực, giả vờ vô cùng đau đớn, hạ giọng gọi người. Ta đột nhiên thấy rất khó chịu, lập tức có người gọi đại phu. Chớp mắt trong điện đã loạn thành một đoàn. Trong lòng ta hiểu rõ, hôm nay hôn sự này lại định không thành. Ta cúi đầu, chuẩn bị theo Tiêu Hành Ngọc lui xuống, thì bỗng nghe có người nhỏ giọng gọi tên ta. Liễu Trường Ninh. Tiêu Hằng được người dìu, nhưng ánh mắt vẫn nhìn chằm chằm ta. Nàng từng cứu ta, hiểu rõ tình trạng của ta nhất, bảo nàng qua đây bắt mạch cho ta. Nghe vậy, Tiêu Hành Ngọc lập tức chắn trước mặt ta. Không được, dù nàng biết y thuật, nhưng thái tử tôn quý như vậy, nếu xảy ra chuyện, nàng gánh sao nổi. Hoàng hậu cũng nghĩ vậy, nhưng Tiêu Hằng không đi, sắc mặt dần trắng bệch, vẫn cố chấp không chịu rời. Như con lửa bướng bỉnh, chỉ muốn ta khám cho chàng, sợ chàng thật sự xảy ra chuyện. Tiêu Hành Ngọc đành nói. Cho phép nàng khám, dù kết quả thế nào cũng không mất đầu. Nàng cứ đi đi, có chuyện gì ta chống lưng cho nàng. Ta gật đầu với Tiêu Hành Ngọc. Khi đặt tay lên mạch Tiêu Hằng, chàng thất thần nhìn ta, trong mắt bỗng thoáng qua nỗi hoài niệm lâu rồi không thấy. Ta thu tay lại, nhìn đám đại phu chờ ngoài cửa. Điện hạ không đáng ngại, chỉ là cảm xúc kích động, nghỉ ngơi một chút là ổn. Không khác chẩn đoán của các đại phu vừa rồi, hoàng thượng và hoàng hậu lúc này mới thở phào. Đợi mọi người tản đi, ta lạnh mặt kết luận thẳng. Điện hạ đang giả bệnh, vì sao vậy? Tiêu Hằng không ngờ ta nói thẳng như thế, nhưng vẫn cười. Đúng, ta giả bệnh không chỉ lần này, những lần trước lấy cớ hoãn hôn kỳ cũng đều là giả, chỉ để không cho nàng gả cho Yến Vương. Nhưng Trường Ninh, chẳng lẽ nàng thật sự không biết vì sao? Chàng đứng dậy, lấy ra một bức họa sau giường. Trên đó là một nữ nhân mặc áo vải thô, đang sắc thuốc, gió thổi tóc nàng, lộ ra nửa gương mặt thanh tú. Đó là bức họa Tiêu Hằng tự tay vẽ ta khi còn ở dân gian. Chàng nhìn dáng vẻ xa cách của ta, đáy mắt đầy đau lòng. Trước đây là ta sai, ta tưởng chỉ cần tránh xa nàng là có thể quên nàng. Cho đến bữa tiệc vừa rồi ta thấy Yến Vương đối tốt với nàng như thế, hai người ân ái như thế, mới phát hiện ra ta đang ghen đến sắp phát điên. Dù bị cả thiên hạ mắng, ta cũng không muốn mất nàng. Dù đã chuẩn bị tinh thần, lòng ta vẫn run mạnh, sợ đến lùi lại một bước. Ta muốn nhắc chàng rằng ta đã có hôn ước rồi, là chính chàng ban hôn cho ta và Yến Vương. Nếu không có chuyện ngoài ý muốn, giờ ta vốn đã thành thân vậy thì sao? Chàng cười lạnh, hôn sự này do ta ban. Tất nhiên ta cũng có thể thu hồi. Hơn nữa, Tiêu Hành Ngọc chỉ nhìn nàng một lần đã muốn cưới, hắn có thể thật lòng với nàng mấy phần, lấy gì so với tình cảm hai đời của chúng ta? Ta lắc đầu, cảm thấy chàng thật sự điên rồi. Vậy Dư Tuế Vãn thì sao? Nàng ấy mới là thê tử tương lai của chàng. Tiêu Hằng nhất thời không đáp, dường như có chút tiếc nuối.
Chàng thở dài là ta có lỗi với nàng ấy, nhưng có lẽ ta và nàng ấy không có duyên. Sau này ta tự sẽ sắp xếp cho nàng ấy một hôn sự tốt, để nàng ấy nửa đời sau yên ổn. Không thể nào, Tiêu Hằng rõ ràng hiểu Dư Tuế Vãn hơn ta. Rõ ràng biết nàng kiêu ngạo, chịu nhục nhã như vậy, dù có chết cũng tuyệt đối không gả cho người khác. Trực giác mách bảo ta không thể ở lại nữa. Ta quay người chạy ra cửa, kết quả phát hiện bên ngoài đã có cả đám thị vệ canh giữ. Vừa bước ra đã bị vây kín, Tiêu Hằng như bóng ma đi theo. Những ngày tiếp theo, nàng cứ ở điện phụ, đừng nghĩ đến chuyện chạy trốn. Nàng cũng thấy rồi, không có cơ hội đâu. Tiêu Hằng cứ thế giam lòng ta ở điện phụ, đối ngoại thì nói giữ ta lại điều dưỡng thân thể cho chàng. Ta sợ vô cùng, đến đêm cũng không dám ngủ, lén giấu châm cài dưới gối. Tối hôm ấy, thấy Tiêu Hằng tắm xong, chỉ mặc áo ngủ mỏng bước vào, ta lập tức nắm chặt cây châm. Tiêu Hằng hoàn toàn không để tâm một nữ tử yếu đuối như nàng, thật sự có thể làm ta bị thương sao? Ta ra sức lắc đầu, trở tay dí mũi châm vào cổ mình. Nhưng nếu chẳng dám làm bậy, ta thà chết, cũng tuyệt đối không khuất phục. Sắc mặt Tiêu Hằng lập tức trầm xuống. Rốt cuộc vì sao? Chàng nghiến răng chất vấn ta. Đệ đệ đó rốt cuộc tốt ở đâu? Nàng quên rồi sao? Chúng ta mới là người làm phu thê cả đời. Nhìn chàng từng bước ép tới, ta lập tức đâm mạnh xuống. Thấy máu chảy ra, Tiêu Hằng buộc phải dừng bước, vội mềm giọng dỗ ta. Trường Ninh, kiếp trước ta đối với nàng, chẳng lẽ còn chưa đủ thật lòng sao? Nàng ngồi vững ngôi hậu, cả đời yên ổn, hưởng hết vinh hoa phú quý, còn có sự thiên vị của một đế vương như ta, nàng nỡ bỏ sao? Ta trực tiếp ngắt lời chàng. Không phải, những thứ đó chỉ là điều chàng tự cho rằng ta muốn, rồi ép lên người ta mà thôi. Trong lòng Tiêu Hằng chưa từng có nửa phần tình nghĩa, hà tất phải giả vờ sâu nặng nghĩa tình như vậy. Chàng chỉ không cam lòng, cảm thấy thứ thuộc về mình bị người khác cướp mất. Tiêu Hằng thật sự có tình với ta sao? Có lẽ là có một chút, nhưng chút tình ít ỏi ấy không sánh được với thể diện hoàng thất, cũng không sánh được với áy náy của chàng dành cho Tuế Vãn. Đến cuối cùng, nó lại thành con đao đâm thẳng vào ta. Trong phòng thoáng chốc yên lặng. Tiêu Hằng đứng sững tại chỗ, sắc mặt càng lúc càng khó coi. Chàng tức quá hóa cười lạnh. Vậy những gì Tiêu Hành Ngọc cho nàng mới là thứ nàng thật sự muốn. Ta cũng muốn xem cho kỹ, hắn rốt cuộc có bằng lòng vì nàng mà trả giá tất cả hay không. Tiêu Hành Ngọc đợi cả đêm không thấy ta về, đến sáng hôm sau chắc chắn sẽ phát điên đi tìm. Tiêu Hằng bịt miệng ta, cưỡng ép giấu ta sau bình phong. Nàng vểnh tai nghe cho kỹ, xem lát nữa hắn sẽ đối với nàng thế nào. Chưa bao lâu, cánh cửa đóng chặt, bị người ta đá tung. Tiêu Hành Ngọc như không biết đau, cũng chẳng màng tôn ti hoàng thất, hung hổ gào lên với Tiêu Hằng. Trường Ninh đâu? Huynh giấu nàng ở đâu rồi? Tiêu Hằng hoàn toàn không để ý đến chàng, vẫn ra vẻ cao cao tại thượng. Hành Ngọc, ta đã suy nghĩ kỹ. Liễu thị không phải danh môn khuê nữ, không xứng với thân phận của đệ. Hôn sự này bỏ đi chỉ cần đệ gật đầu, nữ nhân trong thiên hạ, đệ muốn ai cũng được. Lời này vừa nói ra, chút tư tâm của Tiêu Hằng đã không thể che giấu nữa. Tiêu Hành Ngọc sững ra tại chỗ, có lẽ chết cũng không ngờ, đại ca ruột của mình lại âm thầm nhòm ngó thê tử tương lai của mình. Giọng Tiêu Hành Ngọc căng lên, mặt lạnh hỏi lại. Vậy nếu ta sống chết không đồng ý thì sao? Dù sao kiếp trước từng làm hoàng đế một đời, rất ít ai dám chọc giận Tiêu Hằng. Sắc mặt chàng khó coi hơn, nhưng vẫn âm trầm đáp. Vậy đệ cút ra biên cương cầm quân, đời này không được về kinh, ở nơi khổ hàn ấy hết đời đi. Hoàng tử trong kinh, dù không được sủng ái, phong địa cũng không quá xa, ngày lễ vẫn có thể về kinh. Nếu chàng đồng ý, thì chẳng khác nào bị lưu đày. Ta bỗng căng thẳng. Tiêu Hành Ngọc và Tiêu Hằng là huynh đệ ruột, vì nhỏ tuổi nên rất được chiều. Tính tình cũng kiêu quý, đồ dùng đồ chơi đều là tốt nhất. Trước khi gặp ta, mọi người đều mặc định chàng sẽ cưới tiểu thư tốt nhất. Chàng thật sự sẽ vì ta mà từ bỏ tất cả sao? Nhưng ngay sau đó, Tiêu Hành Ngọc lại cười. Như thể yêu cầu ấy chỉ đơn giản như hái một đóa hoa ven đường. Chàng không chút do dự quỳ xuống, dập đầu thật mạnh 3 cái. Thái tử nói phải giữ lời yêu cầu của hoàng huynh, ta đồng ý, cũng xin huynh trả Trường Ninh cho ta. Tiêu Hằng không thể hiểu nổi đệ vì một nữ nhân mà bỏ hết phú quý sao? Không phải một nữ nhân. Tiêu Hành Ngọc nói từng chữ trịnh trọng, là thê tử ta muốn cùng sống một đời, nắm tay bầu bạn đến cuối đời. Tiêu Hằng ngẩn ra, gương mặt vốn giận dữ bỗng hiện chút mờ mịt. Ta nhắm mắt lại, không biết sức lực từ đâu trỏ ra, bỗng nghiêng người cùng chiếc ghế đang trói mình ngã xuống đất. Tiêu Hành Ngọc nghe tiếng chạy đến, cởi dây trói rồi bế ta lên.
Trước khi ra cửa, chàng lạnh lùng quay đầu Tiêu Hằng, huynh không xứng làm phu quân, cũng không xứng làm đại ca của ta.